Hôm nay, anh trai của Ali đến gây chuyện. Siraj còn cùng mẹ của Parisa đến. Mục đích để ép Parisa rời khỏi Ali. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Ali, bà Yuda đã thức dậy từ rất sớm để chuẩn bị bữa trưa. Bà lặng lẽ lo từng việc. Dù sức khỏe vẫn chưa thật sự hồi phục sau những ngày phải đi khám và uống thuốc, bà Yuda dường như vẫn không quen với việc ngồi yên. Nhìn bà tất bật trong bếp, Ali không khỏi lo lắng. Anh biết cơ thể bà vẫn còn yếu. Vì vậy, Ali quay sang nhắc Parisa, cô hãy phụ bà làm việc nhà. Có lẽ Ali không muốn bà Yuda phải tiếp tục gắng sức, bởi trong căn nhà này, bà đã làm quá nhiều việc. Rồi còn âm thầm phụ Ali trong những lần sửa sang nhà cửa. Sau đó, Ali bước ra ngoài sân để tiếp tục công việc còn dang dở. Phần nhà vệ sinh vẫn cần được hoàn thiện. Phần ốp gạch chưa xong. Các khe hở giữa gạch và xi măng vẫn phải xử lý kỹ để nước không thấm xuống phía dưới. Đây là công việc tưởng chừng đơn giản, nhưng với cách xây dựng thủ công ở nơi đây, mọi thứ đều cần rất nhiều thời gian. Không có máy móc hiện đại, phần lớn công việc phải làm bằng tay. Chỉ cần một đường gạch không khít, nước có thể ngấm xuống nền. Và sau này, cả phần nhà vệ sinh lại có thể phải sửa chữa từ đầu. Ali cúi xuống làm việc. Dù cơ thể anh cũng chưa thật sự khỏe hẳn, anh vẫn muốn hoàn thành căn nhà vệ sinh sớm nhất có thể. Bởi khi công việc này xong, mọi người trong nhà sẽ sinh hoạt thuận tiện hơn. Bà Yuda nhìn thấy Ali làm một mình, lại không thể ngồi yên trong nhà. Bà bước ra sân để phụ anh. Ali lập tức khuyên bà vào trong nghỉ đi, để cháu làm một mình. Nhưng bà Yuda chỉ lặng lẽ tiếp tục những việc mình có thể làm. Có lẽ, với bà, nghỉ ngơi là điều rất khó. Không phải vì bà không biết mệt, mà vì bà đã quen sống trong sự tất bật. Quen với việc thấy chỗ nào cần làm thì tự tay làm. Thấy ai đang vất vả thì muốn phụ một chút. Dù đang bệnh, bà vẫn bước ra phía chuồng gà. Bà cho đàn gà ăn, kiểm tra từng góc chuồng, rồi nhặt những quả trứng gà mới đẻ. Những công việc nhỏ bé ấy đã trở thành một phần quen thuộc trong cuộc sống của bà. Những quả trứng được bà cẩn thận mang vào nhà. Còn Ali vẫn tiếp tục sửa phần nhà vệ sinh. Khi số xi măng đã gần hết, bà Yuda lại đến cạnh Ali để phụ trộn thêm. Không cần phải nói nhiều, bà biết anh đang thiếu gì. Ali cũng hiểu bà sẽ không thể ngồi yên khi thấy anh một mình xoay sở. Có lẽ sau quãng thời gian sống cùng nhau, giữa Ali và bà Yuda đã hình thành một sự thấu hiểu rất tự nhiên. Ali luôn cố gắng bảo vệ, chăm sóc cho bà. Còn bà Yuda lại âm thầm giữ cho căn nhà có hơi ấm. Không phải bằng những lời nói lớn lao. Có lẽ, trong bất cứ gia đình nào, nếu có một người như bà Yuda, ngôi nhà ấy sẽ luôn có cảm giác sạch sẽ, đủ đầy và nhiều sức sống hơn. Bởi bà không chỉ làm việc nhà, bà còn mang đến cảm giác rằng luôn có một người đang âm thầm lo lắng cho mọi người. Một lúc sau, đến giờ ăn trưa, mọi người cùng ngồi lại bên nhau. Sau một buổi sáng làm việc ngoài sân, bữa cơm không quá cầu kỳ nhưng vẫn có chút ấm áp. Tuy nhiên, bà Yuda lại nói, tôi không ăn nhiều đâu. Có lẽ vì cơ thể chưa khỏe, bà không còn cảm thấy ngon miệng như trước. Ali nghe vậy liền lo lắng. Anh nhẹ nhàng nói, bà ơi, ăn một chút đi, đừng để cơ thể quá yếu. Bà ăn ít canh rau nhé, ăn thêm chút salad nữa. Giọng Ali không lớn, nhưng trong đó là sự quan tâm rất rõ ràng. Anh sợ bà Yuda ăn ít sẽ càng yếu hơn, sợ bệnh chưa kịp khỏi thì cơ thể đã kiệt sức vì không đủ sức lực. Nhưng bà Yuda chỉ khẽ lắc đầu. Bà nói mình ăn không vô. Rồi bà cười buồn. Tôi lười ăn. Câu nói nghe thật nhẹ, nhưng cũng khiến Ali thêm lo. Bởi người phụ nữ luôn tay luôn chân ấy, người chưa bao giờ chịu nghỉ ngơi, lại đang yếu đến mức không muốn ăn. Bên ngoài, phần nhà vệ sinh vẫn còn dang dở. Còn trong căn nhà nhỏ ấy, Ali chỉ mong bà Yuda có thể khỏe lại. Bởi có những người luôn xuất hiện trong cuộc đời ta bằng những điều bình dị nhất. Với Ali, bà Yuda có lẽ chính là một người như thế.
Và trong ngày hôm nay, giữa bữa cơm giản dị, điều Ali mong nhất vẫn là bà sẽ ăn được một chút, nghỉ được một chút, để sớm khỏe lại và tiếp tục ở bên mái nhà mà bà đã dành rất nhiều yêu thương để vun đắp. Một lúc sau, khi căn nhà của Ali vừa trở lại với nhịp sinh hoạt quen thuộc, bên ngoài bất ngờ vang lên tiếng gõ cửa liên hồi. Âm thanh dồn dập xuyên qua khoảng sân, khiến không khí vốn đã nặng nề trong nhà lập tức trở nên bất an. Parisa bước ra mở cửa. Người đứng bên ngoài là mẹ kế của cô. Nhưng điều khiến mọi người sững lại hơn cả là người đi cùng bà lại chính là Sơ-Giật, anh trai của Ali. Ali nhanh chóng bước ra. Vừa nhìn thấy Sơ-Giật, anh đã cau mày hỏi: anh đến đây làm gì? Sơ-Giật không vòng vo. Anh ta nói mình chỉ đưa mẹ của Parisa đến gặp con gái. Rồi Sơ-Giật thẳng thừng tuyên bố rằng mẹ Parisa muốn cô ly hôn với Ali. Câu nói ấy như một mồi lửa ném thẳng vào căn nhà đang đầy rạn nứt. Ali lập tức nổi giận. Anh nhìn Sơ-Giật, giọng gay gắt: Parisa là vợ tôi. Đừng xen vào cuộc sống của tôi. Cút ra ngoài. Parisa cũng không giấu được sự khó chịu. Cô nói với Sơ-Giật: chuyện của tôi không liên quan đến anh. Nhưng Sơ-Giật vẫn không dừng lại. Anh ta tiến thêm một bước rồi nói những lời đầy áp đặt. Sơ-Giật cho rằng Parisa phải phá thai, sau đó ly hôn với Ali và trở về nhà mẹ. Anh ta còn nói mình đã chọn vợ khác cho em trai. Những lời nói ấy khiến bầu không khí trước cửa nhà trở nên ngột ngạt. Không ai có quyền thay Parisa quyết định tương lai. Ali quay sang hỏi mẹ kế của Parisa: tại sao bà lại đến cùng Sơ-Giật? Parisa cũng yêu cầu Sơ-Giật đừng xen vào cuộc đời mình. Nhưng Sơ-Giật vẫn tỏ thái độ như thể anh ta có quyền quyết định mọi chuyện trong căn nhà này. Sự tức giận bị dồn nén khiến Ali không thể giữ bình tĩnh. Anh đẩy Sơ-Giật ra. Rồi Ali lớn tiếng nói: cuộc sống của tôi rất hạnh phúc. Rời khỏi đây đi. Mẹ kế của Parisa nhìn con gái, giọng đầy nặng nề: mẹ không muốn thấy con ở đây. Đi về nhà đi. Có lẽ bà lo cho Parisa, nhưng cách bà xuất hiện cùng Sơ-Giật lại khiến Parisa càng cảm thấy bị ép buộc. Parisa đáp rằng cô đang sống hạnh phúc ở đây. Cô yêu cầu mẹ mình trở về. Nhưng Sơ-Giật lại cầm lấy cây gậy. Anh ta đòi đập phá căn nhà và tiếp tục ép Parisa phải rời đi. Thấy tình hình vượt quá giới hạn, Ali lao đến ngăn cản. Hai anh em xô xát dữ dội giữa khoảng sân. Ali cố giằng lấy cây gậy, liên tục cảnh báo Sơ-Giật: bỏ cây gậy xuống. Vợ tôi đang mang thai. Đừng chạm vào cô ấy. Mau cút đi. Anh chỉ biết gây rắc rối. Ra ngoài đi. Tôi sẽ gọi cảnh sát để họ đưa anh vào tù. Nhưng Sơ-Giật vẫn tiếp tục gây áp lực. Anh ta nói Parisa đang phá hỏng cuộc đời của Ali, rằng anh ta chỉ muốn bảo vệ em trai. Rồi Sơ-Giật yêu cầu Parisa phải rời đi ngay. Anh ta còn buông ra lời đe dọa đáng sợ, nói rằng nếu Parisa không ly hôn, anh ta sẽ dùng gậy làm hại cô và đứa bé trong bụng. Đó không còn là một cuộc tranh cãi trong gia đình nữa, mà là một hành vi đe dọa nghiêm trọng. Ali lập tức đứng chắn trước Parisa. Anh nói với Sơ-Giật: vợ tôi đang mang thai. Anh phải rời đi ngay. Anh không có quyền đến đây. Parisa quay sang mẹ rồi nói: mẹ, đưa Sơ-Giật đi đi. Đừng đến đây nữa. Căn nhà vốn đã có quá nhiều áp lực, giờ đây lại chìm vào một cơn hỗn loạn khác. Ali bước đến gần Sơ-Giật thêm một lần nữa. Anh cảnh cáo rõ ràng rằng nếu Sơ-Giật còn quay lại gây rối, đe dọa Parisa hoặc phá hoại căn nhà, Ali sẽ báo cảnh sát. Lần này, Sơ-Giật dường như nhận ra Ali đã thật sự tức giận. Anh ta bắt đầu chùn lại, rồi vội vàng lùi ra ngoài. Nhưng trước khi rời đi, Sơ-Giật vẫn quay đầu lại, buông lời đe dọa Parisa rằng cô phải rời khỏi Ali. Nếu không, anh ta sẽ tìm cách tiếp tục hãm hại cô. Cánh cổng khép lại. Khoảng sân dần im lặng. Nhưng sự bình yên trong căn nhà này đã bị kéo căng đến mức mong manh. Và giờ đây, họ còn phải đối diện với những lời đe dọa đến từ chính người thân. Có lẽ sau sự việc này, điều Ali cần làm không chỉ là bảo vệ căn nhà, mà còn là bảo vệ sự an toàn của Parisa và đứa trẻ chưa chào đời, trước khi những mâu thuẫn trong gia đình đi quá xa. Sau khi Sơ-Giật và mẹ kế của Parisa rời đi, khoảng sân trước nhà Ali cuối cùng cũng trở về với vẻ yên tĩnh vốn có. Nhưng đó không phải sự yên bình thật sự.
mà là thứ im lặng nặng nề còn sót lại sau một cuộc xô xát đầy căng thẳng. Cây gậy đã được hạ xuống. Những lời đe dọa cũng đã tạm thời rời khỏi cánh cổng. Thế nhưng, nỗi bất an vẫn còn ở lại trong căn nhà nhỏ ấy. Ali vừa trải qua cuộc giằng co với Sơ. Bàn tay anh bị đau sau lúc cố ngăn người anh trai không làm điều quá đáng. Cơ thể vốn đã mệt vì bệnh, giờ lại càng rã rời hơn. Parisa nhìn thấy tay Ali bị thương, trong lòng cũng không khỏi áy náy. Cô nhỏ giọng nói, lỗi do tôi khiến anh bị đau. Nhưng Ali lập tức nói, cô đâu có làm gì sai. Sơ, anh ta là kẻ điên. Tất cả là lỗi của anh ta. Trong cơn tức giận, Ali không muốn Parisa tự trách mình. Bởi anh hiểu người gây ra chuyện không phải cô. Chính Sơ đã tự ý xuất hiện, mang theo những lời nói áp đặt, rồi còn đe dọa cả Parisa lẫn đứa trẻ chưa chào đời. Thế nhưng, Parisa vẫn không thể bình tĩnh. Cô nói rằng mẹ mình từng than phiền Sơ ngày nào cũng gây rắc rối. Những câu nói ấy khiến Ali càng thêm mệt mỏi. Ali nói với Parisa, lúc nào cô cũng bênh mẹ cô. Tôi đau lắm, cổ họng cũng nghẹn lại. Bảo mẹ cô từ nay đừng liên lạc với chúng tôi nữa. Tôi vốn đã bị bệnh, giờ lại càng thấy khó chịu hơn. Tay tôi cũng bị thương rồi. Tại sao cô lại mở cửa cho anh ta vào? Lời nói của Ali nghe đầy bức bối. Không chỉ vì bàn tay bị đau, mà bởi anh cảm giác căn nhà của mình liên tục bị xáo trộn. Parisa đáp, tôi không biết Sơ đứng sau cửa. Nhưng Ali vẫn chưa thể nguôi giận. Anh nói, gọi cho cha cô đi. Nói chuyện với cha cô đi. Bảo vợ ông ấy đừng làm phiền nữa. Có lẽ Ali muốn một ai đó trong gia đình Parisa phải đứng ra ngăn chuyện này lại. Anh không muốn Sơ tiếp tục xuất hiện. Không muốn mẹ kế Parisa tiếp tục đi cùng Sơ đến gây áp lực. Và càng không muốn những mâu thuẫn bên ngoài bước vào ngôi nhà nơi Parisa đang mang thai. Nhưng Parisa chỉ nói, không phải việc của tôi. Anh tự nói chuyện với ông ấy đi. Câu trả lời ấy khiến khoảng cách giữa hai vợ chồng lại rộng thêm. Parisa có thể cảm thấy mình đang bị kéo vào những chuyện không phải do mình tạo ra. Còn Ali thì cho rằng cô cần lên tiếng để bảo vệ gia đình nhỏ của họ. Cả hai đều có lý do riêng. Nhưng khi ai cũng đang mệt mỏi, đau đớn và chất chứa quá nhiều bực bội, mọi lời nói đều dễ trở thành tổn thương. Một lúc sau, Ali không tiếp tục tranh cãi nữa. Anh quay ra ngoài sân. Phần nhà vệ sinh vẫn còn dang dở. Những viên gạch chưa hoàn thiện. Lớp xi măng vẫn cần được xử lý kỹ. Có những khe hở phải trám lại để nước không thấm xuống nền. Nếu cứ để công việc kéo dài, mọi sinh hoạt trong nhà sẽ càng bất tiện. Dù bàn tay vẫn còn đau sau cuộc xô xát vừa rồi, Ali vẫn cố gắng làm tiếp. Có lẽ công việc khiến anh bớt phải nghĩ đến những lời nói khiến mình khó chịu. Đôi tay bám đầy bụi xi măng. Cơn đau vẫn còn đó. Nhưng Ali vẫn cúi xuống, rồi tiếp tục hoàn thiện phần việc còn lại. Bà Yuda nhìn thấy Ali làm một mình, lại bước ra sân. Sức khỏe bà vẫn chưa thật sự hồi phục. Dù vậy, nhìn Ali đang đau tay mà vẫn cố gắng, bà không thể ngồi yên trong nhà. Bà định phụ anh một tay. Nhưng Ali lập tức ngăn lại. Anh nói bà nên vào trong nghỉ. Rằng phần việc này để anh tự làm được. Ali không muốn bà Yuda phải cực khổ thêm nữa. Anh sợ bà tiếp tục làm việc ngoài nắng sẽ càng mệt hơn. Có lẽ với Ali, bà Yuda không chỉ là người cùng nhà. Bà là người đã ở bên anh trong rất nhiều lúc khó khăn. Là người dù đang mệt vẫn luôn nghĩ xem trong nhà còn việc gì cần làm. Bà Yuda nghe Ali nói vậy, không tiếp tục ra ngoài phụ xi măng nữa. Nhưng bà cũng không thực sự nghỉ ngơi. Bà ngồi xuống lặt rau. Từng cọng rau được bà nhặt sạch. Công việc nhỏ thôi, nhưng bà vẫn làm với sự cẩn thận quen thuộc. Có lẽ đối với bà Yuda, nghỉ ngơi không có nghĩa là ngồi yên không làm gì. Bà chỉ chọn những việc nhẹ hơn. Những việc vẫn giúp căn nhà gọn gàng, giúp mọi người cảm thấy trong nhà vẫn có hơi ấm. Nhìn bà Yuda, người ta có thể cảm nhận được một nguồn năng lượng rất đặc biệt. Bà không phải người nói những lời lớn lao. Cũng không cần ai nhắc đến công sức của mình. Nhưng từ cách bà âm thầm phụ giúp khi nhà có việc, tất cả đều cho thấy sự cần cù và trách nhiệm của một người đã quen vun vén cho gia đình. Có lẽ, ở bất cứ mái nhà nào, nếu có một người phụ nữ như bà Yuda, ngôi nhà ấy sẽ luôn có cảm giác đủ đầy hơn. Không phải vì vật chất, mà vì sự hiện diện của bà mang lại cảm giác an tâm.
bà Hilda vẫn như một ngọn lửa nhỏ. Không quá rực rỡ, nhưng đủ ấm để giữ cho căn nhà không trở nên lạnh lẽo. Ngoài sân, Ali vẫn tiếp tục sửa nhà vệ sinh. Bên trong, bà Hilda lặng lẽ làm việc. Còn Parisa ở đâu đó trong căn nhà, có lẽ vẫn đang suy nghĩ về những điều vừa xảy ra. Cuộc sống của họ vẫn chưa hết rối ren. Nhưng ít nhất, giữa rất nhiều mệt mỏi, vẫn có những người đang cố gắng làm từng việc nhỏ, để căn nhà này không chỉ được dựng lên bằng gạch và xi măng, mà còn được giữ lại bằng sự nhẫn nại, trách nhiệm và tình thương.